Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bán gấp ngôi nhà bị ma ám. Tổng giá trị của căn hộ 100M2 là 100.000 tay chậm gì hết. Đêm khuya tôi lướt đến một bài đăng về nhà đất. Không ngờ trong khu vực bình luận, một bình luận nói rằng tôi chỉ có 30.000. Trong nhà có thể có thêm nhiều người chết nữa thì có lẽ tôi có thể mua được rồi. Tôi cứ tưởng đây chỉ là trò đùa của cư dân mạng. Không ngờ người đăng bài lại trả lời, có thể rớt thêm ngay bây giờ. Nó làm tôi cảm thấy ớn lạnh. Bởi vì ngôi nhà này được quảng cáo là ngôi nhà ma ám. Đó là căn hộ tôi đang thuê. Nhưng chủ nhà là một ông chú thấp bé, không biết dùng điện thoại thông minh, luôn trả tiền thuê nhà bằng tiền mặt. Nếu vậy bài đăng bán nhà này là ai đăng? Có phải là trò đùa không? Đột nhiên cửa nhà tôi bị gõ. Khi tôi cảm thấy bối rối, hàng xóm của tôi Huyên Huyên gửi tin nhắn tới, đừng ra ngoài. Tôi không dám phát ra bất kỳ tiếng động nào, lặng lẽ đi đến cửa. Nhưng lại phát hiện qua mắt mèo, không thể nhìn rõ tình hình bên ngoài cửa. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Tôi vô cùng lo lắng, chặn cửa bằng bàn. Lúc này tôi nghe thấy giọng nói của ông chủ nhà. Là tôi đây, cô có nhà không? Tôi thì thầm trả lời chủ nhà. Muộn thế này có việc gì không? Chú chủ nhà nói với tôi, hàng xóm ở tầng dưới khiếu nại rằng tôi lén nuôi mèo ở nhà. Nửa đêm mèo chạy loạn kêu ầm ĩ, hắn muốn vào xem. Tôi càng bối rối hơn, thì thầm giải thích, chủ nhà tôi không có mèo. Chú chủ nhà khẳng định, căn hộ ở đây cấm nuôi mèo. Cô mở cửa để tôi kiểm tra là được. Tôi lập tức gửi tin nhắn cho Huyên Huyên. Cô nói nhà tôi nuôi mèo, ảnh hưởng đến giấc ngủ của cô sao? Ngoài cửa đột nhiên nhớ đến âm báo điện thoại di động của Huyên Huyên. Tôi ngạc nhiên, chẳng lẽ Huyên Huyên cũng ở ngoài cửa? Huyên Huyên trả lời nói, con mèo của cô luôn kêu vào ban đêm. Gần đây tôi bận quá, quên nhắc cô. Hôm nay vừa gặp chủ nhà, nên đã nhân tiện đề cập tới. Không ngờ là muộn thế này, ông ấy còn đến tìm cô. Tôi đang cố phản bác, nhưng phát hiện ra, tin nhắn Huyên Huyên gửi trước đó đã bị thu hồi. Ông chủ nhà lại giục tôi mở cửa. Tôi do dự. Lúc này hàng xóm bên kia cửa Hứa Khải gửi tin nhắn, cảnh báo tôi đừng mở cửa, nói có người ngoài cửa muốn rớt tôi. Hắn nhìn qua mắt mèo. Một người đàn ông dùng reo đâm vào chú chủ nhà. Tôi lập tức chọn nhắn tin báo cảnh sát, để không bị nghe thấy. Sau khi báo cảnh sát, tôi nói với chủ nhà, tôi thật sự không có nuôi mèo, giờ cũng muộn rồi. Tôi vừa tắm xong không tiện mở cửa, tôi phải nghỉ ngơi. Có việc chúng ta sẽ nói chuyện vào ngày mai nhé, chú cũng về nghỉ ngơi sớm đi. Chú chủ nhà có vẻ hơi miễn cưỡng, nhưng cuối cùng vẫn nói, được rồi, tôi sẽ quay lại vào ngày mai. Tôi hỏi Hứa Khải xem người xấu đã rời đi chưa. Anh ấy trả lời rằng không còn ai bên ngoài cửa nhà. Chắc là đã đi rồi, vừa hay tôi phải đi làm ca đêm. Lát nữa giúp cô xác nhận nhé. Tôi nhắc anh ấy chú ý an toàn. Người đó có reo. Hứa Khải trả lời, tôi biết rồi. Rồi tôi nghe tiếng cửa nhà anh ta mở. Tôi dựa vào cửa, cẩn thận nghe tiếng bước chân của Hứa Khải đi xa, cho đến khi hoàn toàn không nghe thấy. Ngay sau đó Hứa Khải trả lời rằng không sao đâu, kẻ xấu đã chạy đi rồi. Tôi không thấy anh ta trên đường nữa. Tôi đã nói với bảo vệ rồi, lát nữa anh ta sẽ đến kiểm tra. Sau khi nhìn thấy tin nhắn của Hứa Khải, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Rất nhanh lại có người gõ cửa. Lần này người đó lại tự xưng là bảo vệ, mở cửa. Tôi là nhân viên an ninh của căn hộ. Tôi nhìn qua mắt mèo thấy anh ta mặc đồng phục bảo vệ, nhưng cái mũ đã che mặt hắn. Bây giờ kẻ xấu đã đi rồi, tôi cũng nên kiểm tra một chút, để đảm bảo rằng đều an toàn. Anh có thể kiểm tra hành lang. Trong nhà tôi không có vấn đề gì. Tôi phải xác nhận sự an toàn cá nhân của cô, cũng phải làm một số ghi chép chi tiết. Tôi chỉ đứng ở cửa không vào. Mở cửa đi, đừng làm khó tôi. Nếu công việc không tốt, lãnh đạo chắc chắn sẽ chỉ trích tôi. Tôi mềm lòng rồi, mở cửa ra. Sau khi cửa mở, bảo vệ cúi đầu xuống. Có vấn đề gì hỏi thì đi anh, tôi sẽ cho anh biết chi tiết. Hắn gật đầu. Cô có nhìn rõ khuôn mặt của kẻ xấu đó không? Kẻ xấu trốn sau lưng ông chú chủ nhà. Tôi không nhìn thấy. Người bảo vệ ngẩng đầu lên khi nhận được câu trả lời. Mặt anh ta trông quen, hình như đã thấy ở đâu đó. Anh ấy cười với tôi, nhưng nụ cười đó làm tôi cảm thấy bất an. Tôi vừa định hỏi anh ta có phải là người mới tới không, nhưng lại nhìn thấy vết máu trên tay áo và tay anh ta. Quần áo bảo vệ mặc cũng không gọn gàng. Lòng tôi thắt lại, lặng lẽ chạm vào tay nắm cửa, dự định sẽ đóng cửa nhanh chóng khi anh ta không chú ý. Tôi chợt nhớ ra vòi nước chưa tắt, sau đó đóng cửa lại. Hắn dùng tay chặn cửa lại, nói, tôi vẫn chưa ghi chép xong mà. Sao cô lại đóng cửa rồi? Mở cửa đi. Tôi không dám trả lời. Cô nghĩ tôi không thể vào được nếu cô khóa cửa sao?
Bán gấp ngôi nhà bị ma ám. Tổng giá trị của căn hộ 100 m² là 100.000. Tay chậm thì hết. Đêm khuya tôi lướt đến một bài đăng về nhà đất. Có người bình luận tôi không đủ tiền, có thể rớt thêm vài mạng người nữa cho giá trị giảm bài lại trả lời, có thể rớt ngay. Tôi cảm thấy ớn lạnh, bởi vì khu nhà này của chúng tôi được mệnh danh là ngôi nhà ma ám. Chính là căn hộ tôi đang thuê. Đột nhiên cửa nhà tôi bị gõ. Tôi nghe thấy vậy thì trái phải bắt đầu suy nghĩ, hắn dường như đang mở khóa. Tôi vội vàng kéo bàn ở nhà chèn ngay cửa, sau đó chạy về phòng ngủ khóa cửa lại, trốn dưới gầm giường. Sau khi trốn, tôi lấy điện thoại ra và muốn gọi cảnh sát, nhưng không cẩn thận bấm vào bài đăng bán nhà đó. Người đăng trả lời rằng tôi sắp vào một căn hộ, chờ lát nữa tôi rớt cô ta xong, nhà có thể giảm giá cho bạn rồi. Trong bình luận còn có người la ó. Tôi ổn định tâm trạng. Cuộc gọi cho cảnh sát vừa được gọi đi, tôi liền nghe thấy tiếng cửa mở. Bảo vệ đó đã vào rồi. Tiếng bước chân càng ngày càng gần, dừng lại trước cửa phòng tôi. Cửa đã mở. Tôi bịt miệng không dám lên tiếng. Hắn lẩm bẩm, tôi xem cô còn có thể trốn ở đâu. Bắt đầu kiểm tra tủ quần áo và dưới bàn làm việc. Sau đó nói, vậy chỉ còn lại dưới gầm giường mà thôi. Hắn đứng trước giường. Tôi run rẩy. Dưới gầm giường cũng không có. Lạ thật. Chỗ trốn trong căn phòng này chỉ có thế thôi. Cô còn có thể trốn ở đâu nữa? Chẳng lẽ là ở phòng khác? Nghe thấy tiếng bước chân của anh ta đang dần biến mất, tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng hắn đột nhiên nói, tôi biết cô vẫn ở trong phòng đó. Cô trốn cũng giỏi thật. Tôi suýt nữa là không phát hiện ra cô rồi. Tôi nhận ra là hắn biết tôi đang trốn ở đâu. Tôi không có thời gian để nghe những lời vô nghĩa của hắn. Tôi chỉ muốn chạy trốn. Cửa cũng đã mở ra rồi, nhưng một chân của tôi vừa bước ra đã bị tên bảo vệ đó kéo lại. Còn muốn chạy? Nằm mơ đi. Hắn kéo tôi vào, đóng cửa lại. Tôi bị ngã xuống đất. Sợ hãi khiến tôi không thể suy nghĩ ra cái gì cả. Tôi khóc lóc cầu xin, anh ơi hãy tha cho tôi đi. Tôi sẽ đưa hết tiền cho anh mà. Hắn cười nói, tôi đã rất khó khăn mới bắt được cô. Tất nhiên là vì muốn mạng của cô rồi. Hắn cầm reo đâm vào tôi. Tôi nhắm mắt lại, chờ đợi số phận đến. Tôi tưởng tôi phải chết rồi, nhưng một chút đau cũng không có. Mở mắt ra, tôi chạm vào cổ, không bị sao cả, đầu cũng không bị thương. Bây giờ tôi đang nằm trên giường, nhìn thấy bài đăng đó trong điện thoại. Giống như trước đó. Chẳng lẽ tôi trùng sinh rồi? Mọi thứ ở nhà đều bình thường. Bây giờ là nửa đêm. Nếu đó là sự thật, lát nữa sẽ có người gõ cửa. Tôi liền tay liền chân đi đến cửa. Tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên. Tôi lo lắng dựa vào cửa, giữ hơi thở không dám lên tiếng. Giọng nói của chú chủ nhà phát ra từ ngoài cửa, nói chuyện với tôi qua khe cửa. Là tôi đây. Nghe nói cô nuôi mèo trong nhà. Để tôi kiểm tra một chút. Tôi thì thầm trả lời chủ nhà. Tôi không có nuôi mèo. Hơn nữa bạn trai tôi sắp đến rồi. Có chuyện gì ngày mai chúng ta lại nói tiếp nhé. Ông chủ nhà do dự một chút, cuối cùng cũng nói, được rồi, nếu thật sự không nuôi mèo, vậy ngày mai tôi sẽ quay lại kiểm tra. Tôi lập tức gửi tin nhắn cho Hứa Khải. Hứa Khải, anh xem chủ nhà và người đàn ông đó đã đi chưa? Hứa Khải trả lời, cửa của cô không còn ai nữa. Nếu không tôi sẽ ra ngoài xác nhận một chút. Tôi vội ngăn anh ta lại. Đừng ra ngoài. Chúng ta cứ chờ xem thôi. Thời gian trôi chậm. Bên ngoài im lặng. Ngay khi tôi nghĩ tên bảo vệ giả đó có thể đã rời đi rồi, khóa cửa đột nhiên bắt đầu chuyển động. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho Hứa Khải. Người đàn ông đó có phải đã quay lại rồi đúng không? Nếu hắn xông vào, anh nhất định phải tìm người đến cứu tôi. Hứa Khải để làm tôi yên tâm đã nói, anh ta nhất định có thể cứu tôi. Tôi nghe thấy tiếng cửa mở, lại gửi tin nhắn cho Hứa Khải, anh mau lên, hắn có thể tìm thấy tôi rất nhanh đó. Hứa Khải an ủi tôi đã tìm được người đến cứu cô rồi. Cô kiên trì thêm một chút nhé. Rồi tôi nghe thấy tiếng đánh nhau bên ngoài. Hứa Khải hét đến, Ma Hoa, cô có thể ra ngoài rồi, kẻ xấu đã bị tôi bắt rồi. Tôi hào hứng mở cửa tủ quần áo xông ra ngoài, nhưng lại nhìn thấy Hứa Khải đầy vết thương quỳ trên mặt đất. Hai người đàn ông đứng sau lưng anh ấy. Một người là người đóng giả bảo vệ, người còn lại là một người đàn ông lạ. Tôi sợ hãi cố gắng đóng cửa lại, nhưng người đàn ông lạ mặt đã đạp cửa ra. Tôi cũng bị đẩy ngã xuống đất. Hắn cười và nói, cô cũng thông minh đấy, vậy mà còn dám nhờ anh ta tìm người. Nhưng cô lại không nghĩ đến làm chuyện nguy hiểm như thế này. Sao có thể chỉ có một người chứ? Hắn quay sang Hứa Khải, dùng reo rớt Hứa Khải trước mặt tôi. Anh ấy ngã xuống đất. Tôi tuyệt vọng khóc lóc cầu xin anh ta đừng rớt tôi. Hắn nói, cô nghĩ là có thể không rớt. Giết một người cũng là rớt, giết hai người cũng thế. Sự khác biệt duy nhất là anh ta vì cô mà chết, là bị cô làm liên lụy đó. Hắn ta lại giơ con rêu đẫm máu lên, chờ đợi cái chết. Tôi chỉ biết nhắm mắt lại. Không ngờ tôi lại sống lại.
Khi tôi mở mắt lần nữa, tôi thấy mình đang nằm trên giường. Trên màn hình điện thoại vẫn là bài đăng đó. Tôi lập tức gọi cảnh sát. Sau đó gửi tin nhắn cho hàng xóm Hứa Khải. Dù có chuyện gì xảy ra cũng đừng ra ngoài. Bên ngoài có tội phạm phản động, tôi đã báo cảnh sát rồi. Hứa Khải trả lời nói có chuyện gì vậy? Tôi đang chuẩn bị đi làm ca đêm. Đừng ra ngoài. Trong khu có tội phạm cảm động. Hứa Khải làm theo lời khuyên của tôi, nói sẽ ở nhà. Tôi hít một hơi thật sâu. Lần này phải cẩn thận hơn. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Giọng nói của chú chủ nhà truyền đến. Mở cửa ra. Chủ nhà muộn thế này có việc gì không? Hàng xóm ở tầng dưới nói cô lén nuôi mèo ở nhà. Vì vậy, hãy để tôi xem. Chủ nhà, anh chờ một chút. Tôi vừa tắm xong, đang mặc quần áo. Tôi lấy đó làm cái cớ để kéo thời gian. Chạy nhanh vào bếp lấy reo làm bếp. Lấy ớt bột, đổ dầu ở cửa, tạo một cái bẫy trượt. Sau đó tôi nói với bác chủ nhà là chủ nhà tôi không có mèo, bạn trai tôi sắp đến. Có chuyện gì chúng ta ngày mai nói lại đi. Chủ nhà chấp nhận lý do này. Tôi nhanh tay, sửa dây, leo ra khỏi ban công phòng khách. Tôi cắn răng, từng chút một. Khi tôi khó khăn trèo xuống tầng dưới, có tiếng động từ trong nhà. Nhưng tôi đã thấy hắn. Tôi nhìn lên, trên ban công không có ai. Hắn chỉ dọa tôi thôi. Tôi tiếp tục leo xuống, nhưng tôi cảm thấy có chất lỏng nhỏ giọt trên cổ mình. Vừa sờ thấy mùi. Tôi nhìn lên và thấy đầu của người đàn ông lạ. Ra khỏi ban công, thì ra cô ở đây. Cái bẫy mà cô nói rất thú vị gãy đầu tôi rồi. Hắn cười lấy reo ra, làm động tác muốn cắt dây thừng của tôi, nhưng lại dừng lại. Quên đi, tôi vẫn là người tốt đi. Mặc kệ dây thừng, tôi tiếp tục leo xuống. Khi tôi nhảy xuống ngưỡng cửa sổ nhà kế, tôi nghe thấy có người đến nhà hàng xóm. Nhiều hơn một. Khi tôi chuẩn bị leo xuống một lần nữa, nhưng hai người đàn ông đó đã xuất hiện bên cửa sổ. Họ kéo tôi vào phòng. Tôi xem cô có thể làm được bao nhiêu. Không vui. Lại bị chúng tôi bắt được rồi. Tôi đã cho cô một cơ hội rồi. Tại sao vẫn thất vọng như vậy? Tôi tức giận nhìn bọn họ chằm chằm chất vấn. Tại sao các người lại bỏ rơi tôi? Tôi không có thù oán với các người. Người đàn ông lạ mặt cười lạnh nói khi cô không cần lý do. Hắn giơ reo lên rồi chém vào tôi. Tôi lấy một nắm ớt bột ra khỏi túi. Tôi đã ném nó vào anh ta. Mắt tôi đau quá. Mày làm đi. Đừng cho hắn thời gian để trì hoãn. Rất thông minh. Bảo an cười giơ reo lên. Ngay khi tôi nghĩ lần này sẽ chớt nữa, con reo đó chậm chạp không rơi xuống. Chỉ thấy một người cầm một cái ghế đập vào đầu của nhân viên bảo vệ. Bảo vệ phát ra một tiếng hét thảm thiết. Cô ổn chứ? Là Hứa Khải, anh ấy vẫn đến cứu tôi. Tôi phấn khích đến mức sắp khóc rồi. Hứa Khải, cẩn thận. Lấy reo của hắn đi. Bảo vệ bị Hứa Khải đánh ngất xỉu. Con reo cũng rơi xuống đất. Hứa Khải rất thuận lợi liền lấy reo đi. Ngay khi chúng tôi chuẩn bị chạy, người đàn ông lạ mặt đột nhiên xuất hiện sau lưng Hứa Khải. Tôi hét lên, Hứa Khải cẩn thận. Nhưng vẫn chậm hơn một bước. Người đàn ông lạ mặt giơ ghế lên liền hướng về phía đầu Hứa Khải, đập xuống. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại, không dám nhìn hình ảnh tàn nhẫn. Tôi nghe tiếng ghế đầu đập vào đầu. Khi người đàn ông lạ mặt chuẩn bị đập lần thứ hai, Hứa Khải lập tức nghiêng người. Một bàn tay chặn chiếc ghế đầu rơi về phía anh ta. Nhìn thấy anh ấy sắp không thể giữ được nữa, tiếng còi báo động ngọt ngào cuối cùng cũng vang lên. Không biết có phải bị tiếng còi báo động kích thích không? Hứa Khải lại một cước đá bỏ người xấu kia. Cảnh sát nói thả người ra. Hứa Khải cắn răng cố gắng kéo tôi. Nhưng ngay lúc này, người đàn ông lạ mặt lại đứng dậy. Tôi xem là cảnh sát nhanh hay là hành động của tôi nhanh. Nói xong hắn chạy tới chỗ chúng tôi. Ngay khi hắn chạy tới trước mặt chúng tôi, một tiếng súng vang lên bên tai chúng tôi, là cảnh sát. Cuối cùng họ cũng đến. Nhìn bộ đồng phục kia, tôi chỉ cảm thấy thân thiện. Cuối cùng không cần chớt nữa. Cả người tôi đều trong trạng thái hoảng hốt. Tôi không biết làm thế nào tôi đến được đồn cảnh sát. Đối mặt với câu hỏi của cảnh sát, tôi cũng không biết. Tôi thực sự không biết tại sao anh ta lại đánh tôi. Cho đến khi cảnh sát hoàn thành báo cáo cho người đàn ông đó, tôi mới hiểu được tình hình thực tế. Thảo nào cái bảo vệ kia tôi nhìn quen. Hắn là con trai của ông chú chủ nhà. Tại sao họ đuổi tôi? Lý do càng khiến tôi cảm thấy không nói nên lời. Hắn bị bệnh tâm thần, và người đàn ông lạ mặt khác là một kẻ điên. Bài họ gửi cũng là cố ý gửi đến cho tôi xem. Ngay cà phê, bình nóng cũng là hai người bọn họ diễn kịch để làm tôi sợ. Ông chủ nhà bị con trai mình đe dọa, cho nên đành phải lừa tôi mở cửa.
Về phần tôi đối cửa Hứa Khải, tôi hỏi anh ta tại sao liều chết cũng phải cứu tôi. Anh ấy nói anh ấy thích tôi từ khi tôi chuyển đến đây, cho nên không thể trơ mắt nhìn tôi chết. Tôi không biết làm thế nào để cảm ơn anh ấy. Có lẽ thử hẹn hò một chút. Căn hộ cuối cùng của ngôi nhà, tôi không dám quay lại nữa. Nhưng trước khi đi, tôi đã làm một việc quan trọng. Tôi đăng trên mạng để nhắc nhở mọi người, dù bạn ở đâu, an toàn luôn là trên hết. Đừng tin vào sự cám dỗ của giá thấp. Trước khi thuê nhà nhất định phải tự mình kiểm tra nhà, hiểu môi trường xung quanh, báo cảnh sát kịp thời trong trường hợp khẩn cấp, giữ liên lạc với gia đình hoặc bạn bè. Hãy nhớ rằng trực giác của bạn thường là chính xác nhất. Nếu cảm thấy không ổn, vậy thì hãy tin vào trực giác của mình.